Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ cho biết, trong tháng 3 năm 2022, diện tích thả nuôi thủy sản mới của thành phố là 468 ha, sản lượng thu hoạch ước đạt 15.488 tấn. Lũy kế từ đầu năm đến nay, tổng diện tích nuôi thủy sản toàn thành phố Cần Thơ là 2.317 ha, đạt 27% kế hoạch, tăng 7% so với cùng kỳ. Sản lượng thủy sản thu hoạch đạt 44.167 tấn, đạt 21% kế hoạch, tăng 39% so với cùng kỳ. Thời gian tới, ngành nông nghiệp định hướng doanh nghiệp, hộ dân phát triển nuôi trồng thủy sản theo quy hoạch, chú trọng phát triển nuôi các đối tượng chủ lực. Đồng thời tiếp tục hướng dẫn các cơ sở hộ nuôi trồng thủy sản áp dụng quy trình kỹ thuật nuôi đáp ứng tiêu chuẩn an toàn thực phẩm, bảo đảm nguồn cung hàng hóa thủy sản phục vụ nhu cầu tiêu dùng và xuất khẩu.